Xin chào cả nhà. Hôm nay Thao xin chia sẻ 3 cách cắt dưa hấu đơn giản nhưng nhìn thấy đẹp, dành cho các dịp họp mặt trong gia đình và bạn bè. Nếu cả nhà mình ai có thích thì mình cùng vào bếp nha. Đầu tiên là mình rửa trái dưa hấu cho thật sạch. Sau đó mình chuẩn bị mài dao và rửa dao và rửa tay cho thật sạch luôn. Đầu tiên thì mình cắt hai cái phần cuống của trái dưa hấu. Oops, mình quên lấy cái nhãn ra. Dưa hấu nặng quá thành ra cắt hơi bị khó khăn. Xin lỗi cả nhà, mình phải tắt âm thanh và lồng tiếng bởi vì ở nhà mình ồn lắm. Sau đó mình cắt trái dưa hấu theo chiều dọc của nó. Sau đó mình cắt đôi và cắt đôi nữa để lấy cái gốc 1/8 thôi. Đây là cách thứ nhất. Mình bắt đầu cắt phần vỏ tách ra khỏi phần thịt. Rồi mình bắt đầu cắt từng đoạn ngắn cỡ một lóng tay. Rồi mình bắt đầu mình xếp so le như vậy để nhìn thấy nó đẹp mắt. Đây là cách thứ hai thì mình cũng cắt một gấp 1/8. Thường trong một trái dưa hấu thì ai cũng thích ăn cái chính giữa hết. Thì mình phải phân đều ra để ai cũng được có một cái phần chính giữa nha. Đây là góc chính giữa thì mình từ cái góc chính giữa này mình cắt đều ra. Còn đây là cách thứ ba. Mình sẽ sử dụng nguyên một nửa trái dưa hấu luôn.
Mình bắt đầu cắt 2/3 vỏ của hai bên, chỉ còn lại để vỏ 1/3 ngay chính giữa thôi. Sau đó mình để nằm xuống và cắt khoảng mỗi miếng cỡ một lóng tay. Ồ, mình cắt mỏng quá. Cái này mình cắt mỏng quá. Đó, mình cắt mỗi miếng cỡ bằng một lóng tay và mình cắt cho đến hết luôn. Tại vì dao không có đủ dài đó cả nhà. Bây giờ mình bắt đầu mình xếp sao le cho nhìn thấy nó đẹp. Một miếng nó như thế này nè, mọi người thấy nó có bự không? Nếu mà mọi người thấy bự quá thì mình có thể mình cắt làm đôi nha. Mình cắt cho đến khi hết luôn. Rồi bây giờ mình cũng đã xong rồi. Cả nhà thích cách nào thì mình làm cách đó nha. Cả nhà nhớ ủng hộ Thao bằng cách bấm nút đăng ký để nhận thêm những video nấu ăn mới ra nha. Xin chào và hẹn gặp lại.